trải qua bao nhiêu vất vả khó khăn, mẹ luôn ấp ủ những giấc mơ đẹp. Mẹ ơi, chăm sóc và khuyên bảo con những điều tốt nhất ở trên đời, nhưng con đã nhiều lần không nghe lời, gây những lỗi lầm khó xóa được. Yêu thương mẹ trên đời nhất, người sinh ra hình hài con, cho con tình thương vô bờ, cho con đi đến chân trời. Dù đi đâu hay chẳng nữa, con khóc sâu cảm ơn mẹ. Mẹ là duy nhất ở trên đời, nụ hồng trong mắt mai vai gợi.